xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hồi hoa vàng, ôi đình làng chiến trống rên vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời anh đã yêu. Dạ, kính thưa quý thanh tộc và nhà gái hội nhà trai đến. Rồi, tôi trước cho vô. Dạ. phải nhận rượu lễ chứ. Yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời, em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi. Để cùng nhau rong chơi, vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm, hai đứa mình có thằng bé tí. Anh với em sẽ về bên nội, về bên ngoài đón Tết xuân. Ngày vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào thay mà lại ở nhà trai xin tình lễ, nếu có đời khi chơi sót nhờ quý ông đóng góp thêm cho buổi lễ có phần long trọng và tốt đẹp hơn. Là cái tiếp trên nhà xin phép được cái lễ y kỳ coi như nhà trai đúng hẹn. Kế đây xin trình cái lễ xây dân. Lễ xây dân gọi là đại lễ, có lễ xây dân mới có các lễ khác. Tiếp con xin trình cái lễ phẩm vật. Lễ phẩm vật gồm có con heo quay và mâm trầu trà, thì bánh trái trà rượu nói chung hết đó là 10 mâm. Nhà quý thân tộc nhậm cái lễ phẩm gia cư vừa trình qua. Nhà trai đem ra cái chuyện tình gái là nhận lấy. Coi như lúc trước thì mình cũng đã có cái góp vào là coi như kế. Bây giờ là làm trai thì bây giờ là gái là được chấp nhận. Dạ. Thôi chứ giờ tiếp luôn. Dạ. Nhẩm mà chưa lắm, chưa ly thì lắm chú. Chưa. Hai bên kết nghĩa xuôi gia. Nay có ông bà cô bác và tất cả anh chị em có mặt trong buổi lễ hôm nay. Thì mời xuôi trai và xuôi gái cùng nhau giới thiệu với nhau cho dễ thông dụng. Như là chú giới thiệu bên đây là cô bác cậu mợ chú thím gì đó giới thiệu, còn bên chú gái thì giới thiệu bên đây. Cậu khỏi giới thiệu hai ông kia thì đặt rồi, hỏi mới có đặt rồi đúng rồi. Mấy nhỏ cái heo thì vô đâu gái đây cái bánh trái rồi cứu bà cho tiếng rồi mình trên này nãy rồi á rồi cứu bà cho tám đi ha. Xuân sao ôi đất trời thấy màu áo mới, trên lối quê mơ hồi hoa vàng, hồi đình làng chiến trống rên vang. Ngày vào xuân thanh thang, xuân sao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay
vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới, đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ gì. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em, yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi, anh không ngó lời em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoại. Cho dâu bông vòng vàng tiền đồng bạc chợ, là nói chung là như xui trai cho dâu là 4 cây vàng 24, còn chị chú rể là cho 5 chỉ vàng 24, còn em út chú rể cũng cho 5 chỉ vàng 24, tất cả tổng cộng hết á là 5 cây vàng 24, còn một cặp nhẫn cưới là 1,5 chỉ nhẫn cưới là riêng là vàng 23 vàng 18, và tiền đồng bạc chợ là cho 30 triệu dâu xăm đồ. Thôi nhà quý ông để trên để dưới ở để ở rớt màu rớt năm lên cái vụ để có đủ không thế, có kiểm tra lại cái mấy em kia đủ không? Qua tôi trình vừa xong cái lễ trao hoa, lễ trao hoa nghĩa là xuôi tay cho dâu, là nói chung đi để mình ai thì ấy là 4 cây vàng 24, còn chị của chú rể, chị hai chú rể là cho 5 chỉ vàng 24, còn em út chú rể là cho 5 chỉ vàng 24, tất cả tổng cộng là 5 cây vàng 24, còn một cặp nhẫn cưới 1,5 chỉ vàng 18 là nói riêng, rồi tiền đồng bạc chợ cho dâu sắm đồ là 30 triệu. Nhờ quý bà nhậm cái lễ trao qua tôi vừa trình qua, nhờ quý bà nhận giùm. Không thì là chị xui cực khổ sắm cưới dâu. Rồi như đây à? Mới đi vòng vòng khi nào mới ẩu hối rồi. Hệ nhậm với xui cho cái cho nó có cái lễ lễ đi. Hai mươi bốn. Còn chị chú rể, chị hai chú rể là cho 5 chỉ vàng 24, còn em út chú rể là cũng cho 5 chỉ vàng 24, tổng cộng là 5 cây vàng 24, còn một cặp nhẫn cưới vàng 18 là 1,5 chỉ là riêng, còn tiền đồng bạc chạy cho dâu sắm đồ là 30 triệu. Nhờ quý bà nhậm giùm cái lễ con vừa trình vừa xè qua. Mà làm quen ở đây kêu còn chút. Tại nó quen với kêu gì hết. Tại vì tôi ở. Còn nữa, mà chắc đi đó. Mãi trôi theo miền dung kia, nụ cười xinh bờ môi không dáng em yêu kiều, trong bông hoa sắc này giữ mãi cho riêng mình em thôi, lời yêu thương có đơn phương với em không? Trách
tin này đã lỡ yêu em từ bao lâu. Người con gái dịu dàng như những cánh hoa hồng. Liệu rằng anh biết tình mình muốn nói nhớ em được không em? Chờ hồi lâu dẫu bao lâu cũng không sao. Quý an ơi xin nghe tuyệt vời.
khi anh đã yêu em nhiều như thế, muốn kể bên em tôi mỗi giây lại ngài cho em là con gái cứ phải bằng lòng đánh đổi. Cháu cảm ơn bạn thuốc đâu hãy cảm ơn phải rồi nói vậy biết rồi người rồi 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 để hai đứa vô trong đi phải uống đi ông phải bận đi chưa còn cha mẹ nó nữa ông ơi để tôi tác hợp cho hai cháu nhanh với vợ chồng được trăm năm hạnh phúc, công cực khổ, công sanh dưỡng cha mẹ hai bên, công cực khổ rất là to lớn. Tôi nói đi rượu này cho để hai cháu mời cha mẹ hai bên nhậm đi rượu để cho hai con tạ ơn công cực khổ của hai cha mẹ. Vậy con bưng một ly là con mời cha vợ, con bưng mời cho chồng. Thăm
cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chưa thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè. Mừng cho ai con cái nó lộc già, chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một hai ba yo, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè. Vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha, ok. Mình cưới nhau đi, hay là mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm mai ơi, cho anh say tình nồng tròn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi, hay là mình cưới nhau đi. Hẹn hò rồi làm gì mà để đó em ơi, hay là mình cưới nhau đi. Thế nào em tính đi, hay là lên phường ta đăng ký kết hôn liền. Ta yêu nhau bao lâu anh chẳng chờ thêm nữa đâu. Nhau tới tầm này anh chẳng cảm thấy lắng lo. Lỡ mày một em tráng từ những cái mắm chay, chắc lúc đó anh chết là sao mới sống được. Thế nên cứ phải cưới cưới sớm em ơi, không thể để lâu lỡ mai nó dính bầu. Hay là mình cưới nhau đi, hay là mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm mai ơi, cho anh say tình nồng tròn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi, hay là mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi, hay là mình cưới nhau đi. Ngày tình đã bên cưới anh sẽ như một hoàng tử, em là bạch tuyết xinh đẹp và dịu dàng. Hoa cỏ ngày cưới sẽ không bao giờ phai tàn, lấy anh đi em mình cưới nhau nha em. Anh là chờ ngày nay cùng lâu, mong chờ em mỗi ông một câu. Chỉ mong chờ một ngày nào đó ta sẽ sống chung một nhà, rồi cuộc đời mình sống trong ngày đêm. Và giờ mình chẳng cần gì thêm, anh sẽ luôn là một bờ vai chờ che cho em đến suốt cuộc đời. Bông hoa hồng trên tay của em, đưa bàn tay anh trao chiếc nhẫn này. Em yêu à, ta là của nhau, rêu rao môi tóc sống thật rồi mà. Ai ai mình cưới nhau đi, ai ai mình cưới nhau đi, ai ai mình cưới nhau đi, ai ai mình cưới nhau đi mà. Hay là mình cưới nhau đi, hay là mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm mai ơi, cho anh sẽ tình nồng tròn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi, hay là mình cưới nhau đi. Hẹn hò rồi làm gì mà để đó em ơi, hay là mình cưới nhau đi. Thế nào em tính đi, hay là lên phường ta đăng ký kết hôn liền. Ta yêu nhau bao lâu anh chẳng chờ thêm nữa đâu. Yêu nhau tới tầm này anh chẳng cảm thấy lắng lo. Lỡ mày một em tráng từ những cái mắm chay, chắc lúc đó anh chết làm sao mà sống được. Thế nên cứ phải cười cười sớm em ơi. Người yêu ơi, anh vẫn thầm mơ một ngày mai, tay nắm tay bước trên con đường dài, sẽ mãi yêu nhau hoài và suốt kiếp sẽ mãi chẳng rời xa. Ngày hôm qua khoảng cách chúng ta vẫn còn xa, anh với em như kẻ xa lạ, rồi một giấc mơ nhầm mong mang em đến bên đời anh. Hãy để cho anh được yêu em. Trời với những yêu thương dành cho người
gửi ngàn lời yêu đến em, hai ta sẽ một nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.